Hai người ta nói ép dầu ép mỡ ai nỡ ép duyên. Nhưng mà cái này không phải duyên, cái này là bánh chưng. Bánh chưng thì phải ép nha các bạn. Nếu không ép thì ăn không ngon đâu. Xin chào mừng các bạn đang quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Bạn thấy gì không? Thấy mai đúng không? Thấy mai là thấy Tết các bạn ơi. Và các bạn đang đến với chuỗi video rất đặc biệt mừng Xuân Tân Sửu 2021. Và chúng ta sẽ mở đầu với một chủ đề vô cùng thú vị luôn, bánh chưng. Ngày xưa, đời vua Hùng thứ 6, sau khi đánh dẹp xong giặc Ân, vua có ý định truyền ngôi cho con. Nhân dịp đầu xuân, vua họp các hoàng tử lại bảo rằng: con nào tìm được thức ăn ngon lành để bày cổ cho ý nghĩa chất thì ta sẽ truyền ngôi vua cho. Các hoàng tử đua nhau tìm kiếm món ngon vật lạ dâng lên vua cha với hy vọng mình lấy được ngai vàng. Trong khi đó, người con thứ 18 của Hùng Vương là Tiết Liêu, hay còn gọi là Lan Liêu, có tính tình hiền hậu, lối sống đạo đức, hiếu thảo với mẹ cha. Vì mẹ mất sớm, thiếu người chỉ vẽ nên ông lo lắng không biết làm thế nào. Một hôm, Tiết Liêu nằm mộng thấy có vị thần đến bảo: này con, vật trong trời đất không có gì quý bằng gạo, vì gạo là thức ăn nuôi sống con người. Con hãy nên lấy gạo nếp làm bánh hình tròn và hình vuông để tượng hình trời và đất. Hãy lấy lá bọc ngoài, đặt nhân trong ruột bánh để tượng hình cha mẹ sinh thành. Tiết Liêu tỉnh dậy vô cùng mừng rỡ. Ông làm theo lời thần dặn, chọn gạo nếp thật tốt làm bánh vuông để tượng hình đất, bỏ vào chỏ chân chính gọi là bánh chưng. Và ông giả xôi làm bánh tròn để tượng hình trời gọi là bánh dày. Còn lá bọc ở bên ngoài và nhân ở trong ruột bánh là tượng hình cha mẹ yêu thương đùm bọc con cái. Đến ngày hẹn, các hoàng tử đem thức ăn đến bày trên mâm cỗ. Ôi thôi, đủ cả sơn hào hải vị, nhiều món ngon lành. Hoàng tử Tiết Liêu thì chỉ có bánh dày và bánh chưng. Vua Hùng Vương lấy làm lạ hỏi, thì Tiết Liêu đem chuyện thần báo mộng kể, giải thích ý nghĩa của bánh dày và bánh chưng. Vua cha nếm thử, thấy bánh ngon, khen có ý nghĩa, bèn truyền ngôi vua lại cho Tiết Liêu là con trai thứ 18 của mình. Kể từ đó thì mỗi khi đến Tết Nguyên Đán, người dân lại làm bánh chưng và bánh dày để dâng lên cúng tổ tiên và trời đất. Và đó chính là sự tích bánh chưng, bánh dày mà ai cũng biết, phải không các bạn? Bây giờ để có thể tìm hiểu kỹ hơn về cách làm loại bánh đặc biệt này thì các bạn hãy theo dõi phần tiếp theo của video nha. Nguyên liệu quan trọng đầu tiên tất nhiên là gạo nếp rồi. Gạo nếp sẽ được ngâm qua với nước cho mềm ra, thêm một chút xíu muối và sau đó thì chúng ta sẽ cho màu của lá dứa hoặc lá diền vào để tạo màu sắc tự nhiên cho chiếc bánh chưng. Tiếp theo sẽ là đậu xanh cho nhân bánh chưng. Chúng ta có thể nấu chín và vo lại như thế này hoặc để sống cũng được. Và tất nhiên rồi không thể thiếu thịt heo đã tẩm ướp gia vị với hành tiêu. Cuối cùng là lá gói, chúng ta dùng lá chuối cho bánh tét. Và đương nhiên lá dong cho bánh chưng. Đây là chiếc lá dong đây các bạn. Bên cạnh đó thì chúng ta dùng dây lạc, lạc tre, lạc giang để chúng ta buộc bánh. Và các bạn ơi, it's show time. Đây chính là lúc chúng ta gói, công đoạn quan trọng nhất và khó nhất trong việc làm bánh chưng. Như các bạn có thể thấy là việc canh gốc là việc rất khó trong việc gói bánh chưng ha. Và một chiếc bánh như vậy thì chúng ta dùng khoảng 5 đến 6 tàu lá dong. Và khi mà canh gốc thì chúng ta phải canh như thế nào để đảm bảo là sau khi chiếc bánh chúng ta luộc lên xong rồi thì nó sẽ không có bị lòi cái phần nhân, cái phần bánh ra bên ngoài, như vậy mới thành công. Đó, cho nên là cái việc canh gốc là việc quan trọng nhất. Long nói thì rất là giỏi nhưng mà Long không có biết gói đâu nha các bạn. Chủ yếu là chị hàng xóm và mẹ Long gói thôi. Đó, các bạn thấy không, một chiếc bánh rất là nhỏ thôi mà dùng rất là nhiều lá, 6 tàu lá đó các bạn. Bây giờ sẽ là lớp gạo nếp đầu tiên. Nhớ là chúng ta ép cho thật chặt ở các góc nha các bạn. Đó, phải như vậy cho nó đều. Tiếp theo sẽ là nửa viên đậu xanh đầu tiên. Và đương nhiên rồi, thịt heo nằm ở giữa. Và chúng ta phủ nửa viên đậu xanh còn lại để che phần thịt heo đi. Đấy. Và lớp gạo nếp cuối cùng chúng ta dàn đều ra. Và nhớ phần góc nha các bạn. Đó, và sau đây một cái lớp lá để lót mặt. Và chúng ta sẽ gói nó lại. Đó, bạn đã thấy không? Rất là vuông vức là nhờ chúng ta có cái khuôn ở bên dưới đó các bạn. Bây giờ tháo khuôn ra và chúng ta luồn một sợi dây lạc vào để cố định chiếc bánh.
Như vậy chưa xong đâu nha, chúng ta sẽ còn buộc tiếp tục sau đó nữa. Các chị nhà lông đang hoàn thành nốt việc buộc dây cho bánh. Để các bạn thấy không, dùng một dây lạt để cố định. Nhưng mà thay vì dùng dây lạt thì nhà lông dùng dây ni lông. Như vậy thì nó sẽ chắc cái bánh hơn là dây lạt. Đấy, thành phẩm đấy các bạn. Chưa đâu, chúng ta còn phải luộc nữa chứ. Đó, bây giờ bỏ bánh vào trong nồi. Bạn thấy không, một cái nồi như vậy thì có thể chất được từ 30 đến 40 bánh đó các bạn. Nồi rất là to luôn. Đó, chất thành nhiều lớp bánh như vậy. Bên dưới thì đã có lót lá rồi ha. Và chúng ta sẵn sàng để luộc bánh thôi. Đó, các bạn thấy không, một cái nồi rất là to luôn. Cái nồi này là 40 bánh nha các bạn. Và chúng ta nấu trong thời gian khá là lâu, từ 8 cho tới 12 tiếng. Đó, thì bánh nó mới chín hẳn. Rồi các bạn thấy không, sôi sùng sục luôn. Nồi bánh này đã nấu được 8 tiếng rồi nha các bạn. Chỉ còn 2 tiếng nữa thôi là chúng ta có thể vớt bánh được rồi. Đó, bây giờ để nắp lại và chờ đợi. Rồi, đã xong 10-12 tiếng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ vớt bánh ra. Các bạn thấy không, đang rất là nóng cho nên là chị Long phải dùng cái que, một cái que sắt để mà lấy bánh ra ngoài. Và chúng ta sẽ bỏ bánh vào trong nước lạnh để chúng ta làm cho sạch bánh, bỏ bớt cái lớp mỡ đi. Đó, ngâm như vậy trong khoảng 10 phút. Đó, nhìn rất là đã luôn. Bây giờ mẹ và chị của Long sẽ lau bánh cho nó sạch cái lớp mỡ đi các bạn. Tại đây là bánh mặn mà. Đó, và mình ép sơ sơ bằng tay cho cái nước nó ráo đi. Nhớ là chúng ta đừng ép quá mạnh bởi vì bánh đang rất là mềm. Đó, vừa tay thôi. Và chúng ta sẽ cho bánh vào trong rổ để chờ cho nó ráo. Và sau khi ráo bánh thì công đoạn tiếp theo quan trọng lắm luôn các bạn. Đó chính là ép bánh. Người ta nói ép dầu, ép mỡ, ai nỡ ép duyên. Nhưng với bánh chưng phải ép thôi. Đó, ép bánh thì nó sẽ làm cho cái bánh nó ráo hơn, nó dẻ hơn và ăn sẽ rất là ngon. Và bên trên thì các bạn sẽ thấy những thau nước được dằn lên những tấm ván để ép bánh. Và chúng ta lưu ý là đừng cho quá nhiều nước. Và đây là thành phẩm đây các bạn. Sau một đêm ép bánh thì chúng ta đã có những chiếc bánh rất là vuông vức và đẹp như thế này đây. Xịn sò chưa, xịn sò chưa? Vậy là chúng ta đã có một mâm đây những chiếc bánh chưng. Và đây là những chiếc bánh sẽ được tặng cho họ hàng cũng như là để bán. Quá xịn, quá xịn. Và đó chính là câu chuyện về chiếc bánh chưng và cách làm bánh chưng. Đây là video đầu tiên trong chuỗi chia sẻ đặc biệt về xuân 2021. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và xin hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.